Hello mọi người, mình là Nguyễn Thế Tính, kỹ sư Metacam, đại diện hãng Metacam ở Việt Nam. Thì đây là cái video design thứ 3, cũng là cái video design cuối cùng ở trên phần mềm Metacam phiên bản Metacam 2018. Thì mọi người nhớ phải xem hết cả 3 video thì mới làm được những cái file thực hành mà mình gửi nhé. Cái file thực hành thì mình để ở trên cái link Google Drive. Thì cái link này mình để ngay ở cái phần mô tả bên dưới video á, mọi người chú ý nhé. Cái phần mô tả bên dưới video mọi người bấm vào link và tải file về ha. Đó. Thì ở cái video này mình sẽ giới thiệu cho các bạn một số các lệnh thiết kế bề mặt surface 3D và hiệu chỉnh khối 3D và các chức năng trong cái tab transform rất là hay. Thì cái tab surface thì cũng có một cái sample, khu vực sample giống như bên solid thôi. Thì cái khu vực này thì mọi người xem cái video trước thì làm tương tự giống như bên solid ha, mình sẽ không nói lại phần này nữa. Rồi cái lệnh flat boundary là cái lệnh tạo những bề mặt đáy phẳng là sàn ấy. Ok, ok. Đó thì những cái không cần biết biến dạng như nào, những cái đồng phẳng trên một bề mặt là nó có thể tạo được. Đấy. Nhìn thấy không? Ok. Để đi. Lệnh thứ hai là extrude thì thực ra nó giống như vậy, nó giống solid thôi. Đấy, nó tạo ra một cái vật thể, nhưng mà bao gồm các bề mặt surface kết hợp lại, đúng không ạ? Đấy, vật thể. Thì cái đây mọi người thấy là các bề mặt surface nó kết nối với nhau tạo ra một cái vật thể, đúng không ạ? Đó là điểm khác biệt giữa khối solid và khối surface. Thì có nhiều bạn hỏi là có cách nào để tạo cho cái bề dày của một cái bề mặt không? Thì thực chất ra nó không có cái lệnh nào để tạo bề dày trong một cái bề mặt surface cả. Mình sẽ có một cái lệnh tắt cách đi tắt. Select này, run surface này, chọn cái bề mặt này, chuyển đổi này, bấm ok. Đó dùng cái lệnh thicken này. Đó, thicken thì nhập cái bề dày ở đây, ví dụ 1 ly, để mặt phẳng 1 ly. Bấm ok. Đó là cách đi tắt, chuyển đổi bề mặt. Rồi, delete đi. Tiếp tục lệnh swap. Lệnh swap thì lệnh swap và lệnh revolve thì nó giống với solid thôi. Lệnh swap cần một cái biên dạng quét này, bấm ok, và một cái trục dẫn này, bích trục dẫn, bấm ok. Đó, tạo cho mình một cái bề mặt surface như này. Cái lệnh revolve cũng tương tự ha, lệnh revolve tương tự ha. Đó, nó cũng cần một cái biên dạng xoay. Ok. Đó, và một cái trục xoay. Đó, thì mọi người nhìn là cái vật thể của mình đang là vật thể kín, đúng không ạ? Bên surface nhưng mà kín, vì do là gì ạ? Cái biên dạng xoay của mình vẽ là kín. Ok. Thì đây góc mọi người có thể điền góc này. Đó, góc ví dụ góc là 90 độ, là 3/4 thôi. Đó, mọi người nhìn thấy được là cái biên dạng surface. Ok. Đó. Trong. Rồi, ok. Đó. Rồi, tiếp tục là cái lệnh wrap. Wrap là cái lệnh mà xây thành, nghĩa là nó tạo một cái bề mặt thẳng đứng theo một cái phương thẳng đứng từ các đường cơ 2D ha. Được wrap. Rồi, ví dụ chọn này. Ok. Đó, lên những thành như thế ha. Chọn thành này, chọn đường cơ này. Đó, nó lên thành như thế. Thì cái bề dày, cái chiều cao của cái thành này thì mình nhập vào đây, 10 ly. Đó, 10 ly. Rồi, ok. Tiếp theo là cái lệnh offset lệnh offset bề mặt. Tức là cái này, trường hợp này cũng có thể áp dụng cho trong lập trình gia công. Ví dụ mình dùng offset bề mặt để mình check đường giao, để offset. Rồi, chọn cái bề mặt cần offset này. Rồi, bấm ok. Đấy, thì đây đang mặc định là offset 2 ly, đó, và đang đi vào trong, mình muốn đổi chiều thì mình đổi chiều ở đây. Đó, ra ngoài. Ok.
đó, offset 2 ly. Muốn tăng lên nữa thì nhập vào đây, ví dụ như là 3 ly. Rồi ok. Đó, thì khi offset xong thì sẽ giới thiệu cho mọi người cái lệnh extend survey, đó là kéo dài bề mặt. Ví dụ đây mình có lệnh extend survey là kéo dài bề mặt đây. Rồi click vào đây. Đó, click vào cái bề mặt cần kéo dài và rê cái mũi tên đến cái chiều, cái hướng mà mình cần kéo dài. Rồi click, đó, tự động kéo dài ra. Thì đây đang mặc định là 5 ly, mình muốn thay đổi là nhập vào đây 3 ly thì nó ngắn lại, đúng không ạ? Rồi mình muốn kéo dài cái bên này, phía đây đang 10 ly, click vào đây, rê cái mũi tên này, click xuống thì nhập vào đây 10 ly là tự động nó ra 10 ly. Tương tự như thế này, tôi muốn kéo cái này 20 ly, nhập xuống 20 ly. Đó, nó kéo dài trong máy dưới đây. Thấy chưa? Trường hợp này, click vào đây. Đó, đặt mũi tên cái 5 ly chẳng hạn. Đó, ở đây ra đây. Đó, 10 ly. Đó là cách kéo dài một bề mặt ha. Rồi bây giờ mình sẽ delete cái bề mặt này đi. Ok. Rồi. Sau đó mình sẽ dùng cái lệnh trim to cover để trim một cái biên dạng nhỏ trong một cái bề mặt lớn, hoặc là trim một cái đoạn nào đó trên một bề mặt, thì mọi người nên dùng cái lệnh trim to cover, hoặc trim to cover, trim to surface và trim to blend. Ba cái cách để mình trim một cái bề mặt nào đó ha. Thì trường hợp là mình sẽ dùng trim to cover, class vô đây mình tạo một cái bề mặt thẳng ra, ấn ok. Hoặc là mình dùng trim to cover, chọn cái bề mặt cần trim, bấm ok, chọn cover, chọn đường cover giới hạn cái biên dạng để mình trim ha, cái vùng mình trim ấy, bấm ok. Đó, nếu mà người bấm vào keep origin surface có thể giữ lại luôn cái bề mặt mà mình đã trim ha. Nếu bỏ đi thì cái bề mặt trim nó sẽ mất đi. Giờ bấm này, chọn bề mặt cần giữ. Đó, thì mọi người bấm cái phần tích cái phần keep origin surface đi. Đấy, thì nó mất luôn cái bề mặt bên trong đi, nghĩa là khi là mình đã trim cái khu vực này rồi. Đấy, còn nếu mình bấm vào đây thì mình giữ lại, tức là mình giữ lại cái bề mặt này luôn, đúng không ạ? Và bây giờ mình keep origin surface, tắt đi. Đấy, tức là mình đã trim cái khu vực này. Đấy, ok. Đấy, mình làm lại link này nhá, link này nó cũng hay. Trim chọn bề mặt, bấm ok, chọn đường cơ, bấm ok, chọn khu vực cần giữ ha. Rồi click trên điểm giới hạn. Đó là tự động nó sẽ trim cái khu vực mình cần trim bên trong, đúng không ạ? Bấm giữ thì nó sẽ giữ, bấm tắt thì nó sẽ tắt ha. Rồi ok. Rồi trim ha. Rồi giờ cái lệnh split, tức là lệnh chia bề mặt thành nhiều cái bề mặt nhỏ ha. Giống như cắt bề mặt thành nhiều bề mặt nhỏ. Click vào đây, chia ra. Đó, chia làm hai ha. Cái này chia tiếp, cái này chia tiếp. Đó, thì đây đang là chia theo hình ngang, bây giờ mình chia theo chiều dọc này, đổi thành u, hướng u, tức là hướng chữ y ấy. Đó, đây. Đó, ok. Đó, chia bề mặt thành nhiều phần bằng nhau, nhiều phần khác nhau ha. Đó, lệnh split này ha. Ok. Bây giờ mình sẽ lên một cái khối 3D, khối solid, block, toàn tâm, khối 3D. Ok, trừ 25, trừ 15, đây là 40, đây là 35. Ok. Rồi một solid, sau đó cắt một cái lỗ ở đây ha, cắt một cái lỗ ở đây.
cái lỗ ở đây. Ok, extrude cut 2019 thì mọi người có thể tạo lỗ luôn ở đây. 2019 á, 2018 thì đang phải cắt ha. Rồi cắt through, cắt thấu luôn. Ok, rồi ấn cái này đi ở level 2. Rồi ok, mình sẽ sang cái tab model hiệu chỉnh khối 3D ha. Thì cái tab này mọi người thấy này, mình sẽ fillet một cái cạnh nào đó, mình có lệnh fillet cạnh này đi 10 ly. Ok, rồi Hole Assist tức là tạo trục điểm tâm và cung tròn trong một cái lỗ bất kỳ ha. Bấm lệnh xong click vào cái lỗ đấy, hiện tại đang tạo cho mình một cái cung tròn, một cái đường tròn này, một cái điểm tâm này và một cái axit này, axit hole này, được chưa? Axit một cái trục lỗ này. Đấy. Thì hiện tại mình mới tạo cái mặt tốt thôi. Đấy, ví dụ quay này đang mặt tốt này, bottom này thì nó chuyển xuống mặt đáy này. Đó. Port là cả hai này, trên này cũng có điểm tâm, ở dưới đây cũng có điểm tâm, đúng không ạ? Cycle này là cũng tốt, đang mặc định mặt tốt này, bấm bottom thì xuống bottom này. Đấy, bấm port tức là cả hai này, được chưa? Đó. Extend Assist tức là kéo dài những cái trục điểm mà cái mình tạo, kéo dài lên, nên là kéo dài đây quá mặt top 5 ly này. Đó, quá mặt bottom 5 ly này. Đó, tức là mình sẽ thấy được cái 5 ly mà nó kéo dài lên. Đó. Ok, đó là cái lệnh Hole Assist ha. Ok, thì cái lệnh này ứng dụng cho khoan nhiều trục, khoan multi assist ha, ứng dụng rất là hay. Không có cái ứng dụng này thì tạo trục và tạo lỗ rất là mệt mỏi, vì có những lỗ nó không nằm trên mặt phẳng mà nó nằm ở bề mặt cong. Bề mặt cong thì cái biên dạng lỗ này nó uốn xoắn rất là khó tạo, nên có cái chức năng này rất là hay ha. Đấy. Plus tức là kéo và đẩy một bề mặt. Click vào đây, click vào cái bề mặt cần kéo vào đây. Đó, thì nó hiện lên cái bảng này. Cái bảng này nó có hai chế độ là Remove History và Keep History and Assist. Nếu mà người chọn Keep History and Assist thì có nghĩa là nó thoát lệnh và nó giữ nguyên ban đầu. Còn nếu mình chọn Remove History tức là tiếp tục, đó là mình hủy cái lịch sử bề mặt này đi để tiếp tục chỉnh sửa, bấm ok. Đấy. Thì mọi người có thể kéo nó ra này, kéo vô này, kéo ra kéo vô ha. Đó, tức là khi mình kéo này mình có thể nhập khoảng cách vào đây, ví dụ như kéo ra 10 ly. Đó, nhập 10 ly, enter. Rồi ok. Rồi tương tự cái mặt này mình kéo ra 20 ly, 15 ly đi. Đó, nó ra 15 ly, được chưa? Rồi bấm ok. Rồi tiếp tục move, lệnh move này vừa kéo đẩy được mà lại vừa xoay được bề mặt nữa cơ. Đấy, move rồi chọn vào bề mặt. Đấy, thì nó hiện lên một cái tọa độ như này. Thì cái tọa độ này thì mọi người có thể rê vào mấy cái trục định hướng này, cái trục x y z này. Rê vào trục thì là mình kéo ha, mình kéo đi kéo vô, kéo theo tịnh tiến đấy. Còn nếu mà cái tịnh tiến, ví dụ tôi kéo ra khoảng 2 ly đi nhé, số 2. Đó, còn nếu mà mình rê vào những cái vòng đường xoay này, cái trục xoay này, những cái vòng tròn này thì nó sẽ là xoay bề mặt ha. Ví dụ mình xoay cái bề mặt này đi khoảng trừ 10 ly này. Đó, sau đó xoay tiếp để cho nó vát nghiêng lên trừ 30 ly. Đó, 30 ly, được chưa? Đó, lại này, kéo cái này ra khoảng 5 ly. Rồi enter, sau đó xoay bề mặt, bề mặt là khoảng trừ 20 độ. Sau đó xoay tiếp cái bề mặt này cho nó nghiêng 15 độ nữa. Đó là mình được một cái bề mặt mới ha, mặt mới hoàn toàn ha. Đó. Ok, rồi mình có thể thay đổi, mình có thể là mình tạo
một cái bề mặt fillet ở đây, fillet, tạo cái bề mặt đây, bấm ok. Đó, bấm ok. Rồi mình nhớ mà mình không muốn lấy lại, mình không muốn giữ lại cái bề mặt fillet này nữa thì mình có thể remove, dùng cái lệnh remove fillet. Thay vì mình đi vào cái solid này này, đó thì mình chọn cái lệnh fillet, mình delete đi, đúng không ạ? Delete đi cũng được. Ví dụ delete này, rồi sau đó regional cũng được, không vấn đề gì hết. Muốn nhanh, đúng không ạ? Mình muốn nhanh thì mình có thể dùng cái lệnh này, dùng cái lệnh này cho nó nhanh. Remove fillet này, đúng không? Remove fillet. Đó, chọn vào cái bề mặt fillet này, review history này. Đó, bấm ok. Đó, trở lại ban đầu ha. Rồi remove face có nghĩa là xóa một bề mặt nào đó ha, gỡ bề mặt nào đó ra, bấm remove face này, chọn bề mặt này, bấm ok. Đó, sau khi gỡ thì bên trong chắc chắn nó sẽ hỏng rồi, đúng không ạ? Đấy. Ok. Rồi trên face, cái này là phân rã ha, cái này phân rã trong Metacam này. Muốn phân rã phải có khối laptop phải dùng lệnh này được ha. Trên face, ví dụ mình đổi về mặt màu bề mặt này. Mọi người muốn mặc định màu xanh thì để màu xanh, mà không muốn chọn màu khác thì bấm vào đây, chọn màu xanh dương, ok. Hoặc là bề mặt này cho cái màu khác, hồng đi, đỏ đi, hồng, bấm ok. Rồi muốn xóa tất cả thì bấm clear ha. Đó, clear là xóa màu tất cả ha. Đó. Rồi cuối cùng là bấm remove history để như thế nào, để quay lại tất cả như ban đầu, tất cả những cái gì bạn vừa điều chỉnh là sẽ không còn hiệu nghiệm nữa. Đó. Rồi tiếp tục tôi tạo một cái khối khác. Rồi 40 trừ 15 trừ 20 đi, ok. Ở cái khối này rồi tôi cũng chamfer, chamfer về mặt này, chamfer 10 ly, ok. Tiếp tục tôi chamfer cạnh này cũng 10 ly. Ok. Rồi, thế thì nhiều bạn thắc mắc là làm sao để mình vẽ được các sketch 2D ở trên mấy cái mặt nghiêng như thế này. Đấy, đến mấy mặt phẳng thì có thể đơn giản luôn, đúng không ạ? Mặt phẳng đơn giản này. Đấy, ví dụ cái mặt tốt này, đó, tôi có thể vẽ một cái bình dạng bất kỳ ở đây, đúng không ạ? Thì tôi cắt, đó, tôi cắt này, ok. Đó, tôi cắt, đúng không ạ? Dùng 10 ly thôi. Rồi, ok. Đó, cắt 10 ly. Thế bây giờ mặt phone này, mặt right này, rồi mặt left này, mặt bắc này, hay mặt bottom này, tôi vẽ như thế nào? Nếu tôi muốn vẽ mặt phone, tôi để mặt phone. Rồi để mặt phone đây, mặt right đây, bắc đây, left đây, left side và bottom, đúng không ạ? Nếu tôi muốn vẽ mặt phone này thì tôi để mặt phone. Rồi tôi chỉ cần click vào cái Z này, đó, và chọn một cái điểm bất kỳ trên bề mặt, để tự động nó tính cho tôi cái Z 25 ở đây, đúng không ạ? Cái Z 25 ở đây. Rồi bây giờ mình vẽ này, đó, thì cái basic sketch 2D này luôn luôn nằm trên cái bề mặt này. Bây giờ mình muốn cắt lúc nào thì mình cắt, đúng không ạ? Đó, ok. Rồi tiếp tục là mặt right không vậy, right. Rồi mình cũng lấy Z này, rồi click vào cái điểm bất kỳ trên đó này, đó, tính cho tôi cái Z 20 được chưa? Rồi bây giờ tôi muốn vẽ gì tôi vẽ ha. Đó. Ok, vẽ gì tôi vẽ, đúng không ạ? Rồi tôi lại cắt, ok. Và cứ lặp đi lặp lại như thế này, tương tự cho mặt back, left và bottom ha. Đó, mọi người nhớ nhé. Đấy, thế là cần phải click vào cái Z này, click vào một cái điểm bất kỳ trên mặt thì nó sẽ tự động bắt được cái chiều cao cho mình ha. Lúc đấy mình không phải nhập bằng tay là mình phải đo, lúc mình không nhớ là mình phải đo.
Ví dụ tôi không nhớ được khoảng cách là từ đây ra đây bao nhiêu này, thì tôi nhập vào đây, đúng không ạ? Thì thay vì thế tôi để mặt right này, yes, click vào đây cái là xong, được chưa? Đó, ok. Rồi, đấy là trường hợp từ các mặt phẳng tương tác với nhau. Còn bây giờ cái trường hợp những cái mặt nghiêng như thế này thì như thế nào? Cái mặt nghiêng như thế này thì mình không thể làm như vậy được, mà mình phải tạo một cái plane mới, đúng không ạ? Mình phải quản lý, đây là cách quản lý các bề mặt design. Mình quản lý như thế nào? Mình vào plane này, tab plane này, số ra, vào solid face này, tạo một cái plane mới ở đây này, đó, tạo cái plane mới đây. Rồi ok, mọi người thấy đồng ý rồi, có thể đối chiều này, có thể đối chiều ha. Thấy đồng ý rồi, tôi để giữ nguyên ha. Đó, giữ nguyên này, và tôi bấm ok. Đó, tôi đặt ở đây là bề mặt C45 chẳng hạn, C45. Rồi bấm ok. Rồi sau khi tôi tạo xong cái C45 này rồi thì tôi muốn tôi muốn hiển thị cái bề mặt này để tôi làm việc. Tôi chọn vào C45 này, tôi click set student này. Đấy, click vào này. Rồi ok, bây giờ bề mặt làm việc của tôi đang là C45. Rồi ok, tôi lại vẽ, tôi lại thích vẽ cái gì tôi vẽ ở đây, tôi vẽ, đúng không ạ? Ok, được chưa? Đấy, thì sự cách của tôi sẽ nằm trên bề mặt C45 này, và tôi sẽ cắt. Đó, cắt cái lỗ 10 ly ở đây. Đó, và tương tự cho bề mặt này tôi cũng tạo một cái plane ở đây, đúng không ạ? Tạo một cái plane ở đây. Rồi ok, không vấn đề gì ha. Đặt là A20 như thế. Rồi bấm ok. Rồi tôi bấm A20 hiển thị lên. Ok, tôi để mặt tốt của 20. Tôi vẽ. Đó, ok. Đó, thì mọi người hoàn toàn có thể design trên các bề mặt mà khác biệt ha, mà nó không phải là các bề mặt thẳng đứng hay song song như mọi người hay làm, là bằng cách quản lý lên ha. Rồi muốn trở về mặt góc độ ban đầu tốt, set student. Đó, thì mình lại trở về cái góc độ ban đầu. Đó. Tiếp tục mình sẽ chỉ cho mọi người các chức năng để tab transform, cái tab transform dynamic. Lệnh đầu tiên là lệnh dynamic này, lệnh xoay và di chuyển, bấm vào dynamic, chọn cái khối của mình này, đúng không ạ? Bấm ok. Rồi mọi người có thể đặt cái góc độ này ở đâu tùy thích ha. Mọi người muốn đặt đâu đặt ha, đặt góc độ cũ cũng được, mà đặt tâm khối cũng được, đặt đâu đặt. Rồi cầm kéo di chuyển này. Đó, muốn di chuyển đi đâu di chuyển ha. Đó, chuyển đâu, ví dụ chuyển ra đây đi. Đó, ok. Move, chế độ move tức là không giữ lại cái vị trí ban đầu nữa. Đó. Rồi, nhưng mà quan trọng nhất của thằng dynamic tức là xoay ha. Tích chuột, mọi người xoay này. Đó, xoay này 85 độ này, xoay 55 độ này, xoay 70 độ này. Đó, bấm ok này. Đó, tự nhiên mình xoay một cái vật thể mà nó lộn xộn này, nó không còn nằm theo tiêu chuẩn như lúc đầu nữa, đúng không ạ? Đấy. Rồi, quay trở về. Yes. Rồi, ok. Đó, lệnh dynamic ha. Dynamic thì mọi người có thể vừa xoay vừa di chuyển ha. Đó, rơi vào mấy cái trục này thì là di chuyển định tiến này, đây là mấy cái đường cung này thì là xoay này. Đó, mấy cái này thì di chuyển định tiến này. Đó ha. Đó là dynamic ha. Trên lay thì có hai loại, trên lay và trên lay to plane. Thế nên trên lay to plane thì thường là dùng lý lật mặt, nhưng mà bây giờ mình quản lý về mặt rồi mình không dùng này nữa ha. Mình giới thiệu cho mọi người cái trên lay này. Đó, và chọn đối tượng cần trên lay, bấm ok. Thì mọi người muốn di chuyển thằng này đi đâu ạ? Ví dụ muốn di chuyển chỗ x bao nhiêu ạ? Tôi muốn di chuyển cái bảng này ở chỗ x là 50. Đó, nó sẽ đi 50. Tại vì sao nó mất cái ban đầu? Vì mình đang để chế độ là move copy thì nó vẫn còn này. Đó, 50, đúng không ạ? Rồi chiều y này tôi muốn di chuyển cái này, chiều y là khoảng 100. Đó, đi theo 100.
và tiếp tục là hình Z là tôi muốn nâng này lên là 100 nữa. Đó, thì hiện tại mình đang di chuyển cái bạt của mình đi với tọa độ x là 50, y 100 và z 100, được chưa? Và nếu mình không giữ lại thì mình bấm move, và mình giữ lại khối ban đầu bấm copy. Ok. Đó, hiện tại mình đang có 2 khối ha. Mình có 2 khối. Thì tiếp tục là gì ạ? Bây giờ mình một chức năng nữa rất hay của Chainlay này là lắp ghép lại. Tức là bây giờ tôi muốn này, cái cạnh, cái trung điểm của cái cạnh này này, trung điểm của cạnh này tôi tạo một cover ở đây ha. Tôi tạo thôi chứ không cần thiết phải tạo, nhưng tôi tạo để mọi người dễ nhìn. Rồi, tôi muốn cái trung điểm của cạnh này này. Đấy, thì nó phải nằm đúng cái trung điểm cái mép cạnh này. Tôi phải làm sao? Trước hết là hai mặt phẳng này phải đồng nhau, đúng không ạ? Mặt phẳng này là phẳng mà phải đồng nhau, song song với nhau đây này. Thì khi đó bề mặt, khi mình lắp ghép thì bề mặt này này nó phải áp thẳng vào bề mặt này được. Đó, nếu mà không trùng là phải xoay ha. Đấy, ví dụ tôi dùng chức năng Chainlay. Rồi, cái này cần giữ nguyên, tôi giữ nguyên, cái này cần di chuyển, tôi quyết đối tượng cần di chuyển, bấm ok. Sử dụng chức năng vector from to, có nghĩa là from buoy to buoy đấy. Click vào đây, chọn cái điểm này, trung điểm của này này, kéo về, click vào trung điểm của cái này. Đó, thì mình được lắp ghép được một cái bạt như thế này, đúng không ạ? Chọn move, mất đi. Đó, lại này. Thế sau khi lắp ghép xong như này, đúng không ạ? Xong như này, xong như này thì tôi để vẽ một cái đấy nó đi. Tôi vẽ một cái trụ nó đi, solid trụ. Ok. Rồi tôi muốn lắp ghép cái tâm của thằng này này, phải vào đúng tâm của cái điểm này này, tâm của bề mặt này. Tôi cũng dùng lệnh trên là click đối tượng cần di chuyển, đúng không ạ? Bấm ok. Rồi contour, rồi tôi muốn chọn cái điểm này, rồi tôi đưa về cái điểm này. Đó là mình lắp ghép được 3 cái, đúng không? Ví dụ thế. Rồi để ra đi. Rồi sau khi lắp ghép xong rồi, bây giờ muốn phân rã ra làm thế nào? Muốn phân rã cái này ra làm thế nào? Mọi người hoàn toàn có thể đưa 3 cái này về cùng một khối ha. Đưa 3 cái này về cùng một khối trong cái lệnh gì ạ? Boolean ha. Còn nếu bây giờ muốn phân rã, tôi muốn phân rã 3 cái vật thể của lắp ghép này, tôi dùng cái lệnh dimensionable, lệnh này, lệnh phân rã này, bấm vào lệnh này này. Đó, chọn nguyên, quét nguyên 3 thằng này. Đó, thì sau khi quét xong thì tự động nó sẽ phân ra là 3 cái này, mọi người thấy không? Thì đây là mặc định là phân theo trục x cộng, nghĩa là theo cái trục x dương này. Nếu mình chuyển là x âm thì nó sẽ phân ra bên trái, đúng không ạ? Nếu mình chuyển về y dương thì nó đang chạy theo cái y dương này, y âm thì chạy ở dưới, đúng không ạ? Đó, thì đây mình sẽ phân theo gì ạ? X dương đi. Đó, và khoảng cách giữa hai cái bạt là 25. 25. Đây là điểm bắt đầu phân rã. Đây là điểm bắt đầu phân rã, đây là điểm 00 này, mọi người thấy không? 00 này. Đấy, thì chính là điểm này này, đây nó bắt đầu cái chi tiết đầu tiên nó nằm ở 00. Bây giờ tôi thay đổi này, click vào đây, tôi ra máy đây này. Đó, thì cái điểm phân rã đầu tiên nó sẽ nằm ở đây. Được chưa? Và khoảng cách đây ví dụ như 25, 35 này. Đó. Được chưa? Ok. Đó, là phân rã ha, phân rã 3 chi tiết ta ha. Đó. Rồi, mình sẽ phân rã 3 cái chi tiết như này ra ha. Ok. Đó là phân rã ha. Đây còn gì không để nói với mọi người luôn ha. Tiếp tục rotate cái lệnh rotate này cũng hay này. Ví dụ tôi muốn xoay cái chi tiết này, đúng không ạ? Tôi chọn chi tiết này, bấm lệnh rotate này. Đó, thì mặc định góc mặc định xoay luôn là góc mặc định là góc 00, góc tọa độ có y ha. Mọi người có thể đặt lại cái góc này chỗ khác, ví dụ đã bấm đây reselect center point ha, bấm góc xoay góc này đi. Đấy. Nhưng mà thường mình để góc xoay ở đây cho nó chính xác ha, dễ nhìn góc xoay cái tọa độ của mình. Rồi bây giờ tôi xoay này, tôi muốn xoay bao nhiêu độ tôi xoay ha. Đó, xoay bao nhiêu độ tôi xoay ha. Đó, bao nhiêu độ xoay. Hoặc là tôi có thể nhập cái góc vào đây, angle ở đây góc bao nhiêu độ đây. Nhưng trước khi xoay mọi người để ý là mọi người cần xoay nhân sao bảng ra bao nhiêu cái trục này. Ví dụ tôi muốn là 10 cái đi. Đó, và 10 cái là 360 chia cho 10 bao nhiêu? 36 độ, đúng không ạ?
36 độ này. Đó, cái lệnh xoay này nó hay hơn AutoCAD từ đấy ha. Đấy, thì nó xoay nó phải nhân bản ha. Ok. Đó, thì mình có được 10 cái bài. Rồi. Move tour thì in tức là một cái lệnh mà đưa một điểm bất kỳ về một tốc độ, đúng không ạ? Ví dụ như lệnh này, tôi muốn đưa cái điểm tốc độ này về cái điểm tâm của hình trụ này. Họ đưa về đấy. Cái này dùng cái đấy tạo gốc, lấy gốc trả công ha. Đấy. Rồi tôi delete đi. Còn gì nữa không mọi người nhỉ? Xem nào. Miner. Lệnh miner thì quá dễ rồi ha. Miner thì tôi có một cái tròn đây, cái đường thẳng đây. Ok. Rồi tôi muốn miner cái đường tròn này đúng không ạ? Miner, chọn đối tượng cần miner, bấm ok. Hiện tại là đang mặc định miner có trục x này, đúng không? Thì chuyển có trục y cái thì nó nhảy ra bên đây. Đấy. Và tôi không muốn miner với trục x trục y, tôi muốn miner qua đường thẳng này này. Tôi chọn cái vector này. Click vào đây, chọn cái đường thẳng cái, chọn 2 điểm trên đường thẳng cái. Đó, thì nó ra cái một cái đường tròn đối xứng với cái đường tròn ban đầu qua cái đường thẳng này ha. Đó, ok. Scale, lệnh scale. Lệnh scale là cái lệnh thu nhỏ phóng to của bất kỳ một cái vật thể nào. Phóng to. Scale, transform scale. Chọn cái khối cần phóng to hay là làm nhỏ này, bấm ok này. Thì ở đây mọi người có thể nhập cái scale đây ha. 5 lần đến to là 5 lần. Đó. Nếu bấm copy thì đang giữ lại cái khối nhỏ ban đầu, bấm move thì mất luôn khối nhỏ ban đầu ha. Đấy. Ok. Rồi bây giờ làm nhỏ này lại, bấm ok. Rồi làm nhỏ lại 0.5. Đó, phải làm nhỏ nó lại ha. Đấy, bấm ok. Đó, lệnh scale ha. Rồi ok. Bây giờ mình sẽ làm mẫu một cái bạt nhỏ ha. Đấy, mọi người nắm được như vậy là có thể là design những cái cơ bản trên Metacam ok rồi, nhanh rồi ha. Bây giờ mình sẽ làm một cái bạt mẫu, ví dụ em béo một cái trụ nào đó đi, đưa đến đây 10 ly ha, 10 ly ha. Đó. Đây 15 ly. Chơi thôi. Đấy. Đó. Đấy, 20. Đó. 15. Rồi ok, rồi đi xuống đây, kéo vào đây, trim, cắt, ok. Ở đây mọi người có thể tạo cung bua ha. Bua nhỏ này. Này là bua nhỏ này là ok. Rồi, trong đó mình có thể dùng lệnh gì ạ? Lệnh revolve đúng không ạ? Đây, lệnh revolve. Rồi, thường mình vát luôn tí đỡ phải vát ha. Rồi, lệnh revolve. Rồi, chúng mình chưa được kín. Đấy, thừa. Delete, cắt, ok. Đẩy vào ha. Đó, cái nó trục rồi. Đó, để tạo một cái bạt. Rồi, ok. Sau đó mình sẽ tạo những cái hốc xung quanh những cái mặt cong như này đúng không? Cái mặt phẳng này đơn giản này đúng không? Tôi để mặt tốt này. Đó, tôi click chết này, click tập điểm này này.
Đó, tự động bắt cái Z10 của tôi đúng không ạ? Tôi chỉ cần tạo một cái này thôi, đơn giản hóa thôi đúng không ạ? Đó, đây là 15, đây là 10 như thế. Ok, tôi cắt cái này xuống đúng không ạ? Chút cắt. Ok, rồi cắt xuống 5 ly thôi. Đó, 5 ly. Ok, rồi sau đấy tôi sẽ dùng cái lệnh fillet này, tôi fillet cạnh này, cạnh hai bên này. Đó. Ok, nhiều quá đúng không ạ? 2 thôi. Đó, fillet 2. Ok, rồi tiếp tục. Rồi đến cái chỗ này thì mình cần phải tạo một cái bề mặt làm sao đó phù hợp với cái bề mặt nghiêng này để mình mới tạo được những cái hình dạng mình mong muốn ở đây đúng không ạ? Tôi sẽ tạo một cái đường vuông góc chẳng hạn, đúng không ạ? Đường vuông góc này khoảng 20 ly, 10 ly thôi, 10 ly. Đó, 10 ly. Hình như đã bị nghiêng rồi, nó không đúng rồi. Khung góc đây phải đặt 2D đúng không? Top phone này. Đó, 2D này. Đang là góc 10. Góc. Top 2D. Đây là 10 ly. 10 ly. Đó. Ok. Rồi sau đấy bây giờ ok rồi, bây giờ để 3D vẽ một cái trước hết là phải offset cái đường này lên, line song song ra đây. Đó là 10 ly. Đó, 10 ly. Sau đó mình sẽ tạo một cái đường để tốt thì không được, có thể để phone xem được không nha, từ để phone xem có được hay không đã rồi mình mới tính. Ok, được rồi đúng không ạ? Ok, cái này để phone này được rồi. Bây giờ mọi người có thể tạo một cái blend mới ở đây ha. Mình blend sổ ra ô cộng này, chọn from geometry ha. Đây là trục x này, đây trục y này. Đó, để xem cái chiều của mình như nào, rồi đổi đi. Đó, tôi muốn cái tọa độ của tôi như thế này này. Đó, ok. Rồi angle 45 150. Đó, ok. Rồi tôi fusion angle 150 lên, đúng không ạ? Delete mấy cái đường này đi. Ok. Nếu tạo sẽ bị lỗi mình ấn đi ha, tạm thời mình ấn đi thôi, ấn tất cả các đường màu xanh này đi, được cover đi cho đỡ vướng ha. Ok, rồi thật là tốt. Thế lúc này bây giờ tôi mới tạo một cái đường ha. Fillet một thôi. Đấy, một cái đường. Sau đó tiếp tục mình tạo một cái lỗ. Lỗ đây là lỗ 5 đi. Lỗ 3 thôi. Đó, ok. Rồi. Bây giờ là người dùng lệnh ít chút, là người nhớ là cái khoảng cách của mình này. Cái khoảng cách của mình từ cái mặt tọa độ này xuống đến mặt này, chạm mặt này tiếp xúc mặt này, nó là 10 ly ha. Đó, 10 ly. Thì bây giờ mọi người có thể tạo này, solid extrude. Đó, bấm ok này. Đó,
thì ở đây đang là 15 ly thôi, mình cho lên 15 ly phát thấy nó xuống ngay. Đó, người thấy chưa? Đó, nó xuống này. Đó, xuống 5 ly đúng không ạ? Rồi bấm ok. Rồi còn cái lỗ này á là sẽ cắt xuống mãi dưới đây, cắt thấu như đấy. Thì cái chua là bao nhiêu ạ? Đây là 15, đây cho 17 ly. Đó, bấm ok. Đó, như vậy là mình đã tạo được một cái biên dạng, một cái biên dạng ở trên cái mặt nguyên này đúng không ạ? Rồi, ấn này luôn. Bây giờ mình sẽ dùng cái lệnh gì ạ? Lệnh array. Rồi, chuyển về mặt tốt. Rồi, ok. Bây giờ mình sẽ dùng cái lệnh array này để mình trên Chrome array này, mình sẽ dùng lệnh này để mình làm gì ạ? Mình array cái biên dạng này quanh cái trục chi tiết này ở đây qua mình dùng cái lệnh circular button. Lệnh array là cái lệnh dùng cho ấy dùng cho sketch 2D. Mình sẽ dùng cái lệnh circular button này. Rồi trước hết là chọn cái biên dạng bề mặt. Đấy. Một là chọn biên dạng bề mặt, hai là mọi người có thể vào solid đây và chọn cái lệnh mà mình vừa cắt ấy, vừa tạo. Đó, bấm ok. Ok và bấm cái khối của mình bấm cái khối của mình. Đó, bấm cái khối của mình. Rồi chọn khối xong đúng không ạ? Mọi người nhập vào đây là 2, ví dụ như là 3 đi, và cái góc này là bao nhiêu ạ? 3 là 90 độ đúng không ạ? 90 độ đúng không ạ? Right. Đó, để mặt right thì mọi người sẽ thấy được là mình sẽ xoay làm 3 cái biên dạng nữa. Đấy, đều nhau trên cái trụ tròn này đúng không ạ? Ok. Tiếp theo mình xoay tiếp cái lỗ này. Đấy, cái lỗ này là cái lệnh này đây. Bấm ok. Rồi chọn là sao? Rồi. Đó, 3 cũng 3 cái là 90 độ đúng không ạ? Ok. Đó thì mình đã làm xong, mình đã tạo xong một cái biên dạng ở trên cái trụ này rồi. Đó, mình dạng cái trụ này rồi. Đó. Đấy, thì cái cách làm thì mọi người cứ làm phương pháp như thế thôi. Bây giờ mình sẽ tạo một cái chữ ép trên cái mặt cong này. Ok, tạo một cái chữ ép trên mặt cong này. Thì bây giờ mình sẽ tạo một cái chữ này. Ở đây là z bao nhiêu đây? Z24, có nghĩa là mình để z khoảng 35. Rồi, ok. Xoay này cho nó dễ. Rất là dễ. Yes. Ok. Không cho xoay à? Không cho xoay thôi. Thử phát nữa không được thôi. Yes. Ok. Z35. Ok, bây giờ mình sẽ tạo chữ này. Wiperam, Letter, Mastercam 2018 đi chữ này cho là 5 đi. Đó. Mình Mastercam thôi. Chào các bạn. Khối của mình nó nhỏ 6 này. Đó, mọi người đặt lên đây 4. Nếu mà cần đặt đúng kích thước thì mọi người phải tạo đường trước nhá, để đặt điểm nhá. Còn cái này là mình vẽ thôi, để mọi người hiểu nguyên lý thôi.
Thì bây giờ cái này quan trọng nha, cái này ai không theo dõi không làm được đâu ha. Đó, thì bây giờ mình sẽ dùng cái lệnh gì ạ? Transform project, lệnh này này, nó chính là cái lệnh wireframe copy lệnh này này. Đó, bấm vào rồi bảo là select entity project, chúng là chọn cái chữ của mình cần chiếu này, rồi bấm ok. Đó, ok xong hiện tại đang chiếu thêm mà bề mặt phẳng nên nó đang nhảy cái này, đúng không ạ? Rồi bây giờ mình sẽ dùng chức năng surface solid ha, năng này click vào cái bề mặt mình cần chọn này. Chưa cho bắt, không hiểu sao nó không cho bắt ở đây. Để xem này, stitch body không cho bắt cái bề mặt này. Vô lý quá ha. Đang bình thường chuyển cái là body nó xoay ngay. Biết sao khi mình xoay mà mình xoay mình cái vật thể mà mấy cái đường cơ này mình không xoay này, mấy cái đường này mình không xoay cái là nó bị lỗi luôn á ha. Bị lỗi luôn á, bây giờ nó bị lỗi mất rồi, không cách nào để làm lại được cho nó lỗi solid rồi. Rồi ok, mình sẽ tạo một cái bạt khác ha. Đó. View rồi mình tạo một cái bạt khác, cái bạt này. Ok 30. Ok phone set cho 200 chọn đi. Rồi tạo một cái chữ như từ kèm sau đi. Đó, ok. Rồi bây giờ bị ép vào project này, chọn bề chữ cần chiếu này, bấm ok này, ok này. Rồi chọn chức năng survey solid này, chọn cái bề mặt này, bấm ok này. Đó, mọi người thấy nó chiếu vào không? Rồi nếu mà move thì mất luôn cái đường ban đầu ha, move đi. Đó, nó chiếu vào này, method kèm. Vì sao bên đây cũng có này, bên đây cũng có cái chữ ngược này, bởi vì á, là cái bề mặt của mình là bề mặt tròn soi cho nên nó chiếu cả hai ha. Khi mình chọn cái bề mặt đấy là nó chiếu cả hai bên, mình delete cái này cho. Đó thì mình sẽ tạo được một cái chữ này chiếu lên cái bề mặt như thế này, thấy chưa? Ok, cái phần design thì mình kết thúc tại đây ha. Phần sau sẽ là đi vào gia công. Nên mọi người phải xem hết video này thì mới làm được nhá. Những cái file chi tiết mình xin nhắc lại là mình để cái file ở trên cái link Google Drive ở dưới cái phần mô tả video nhá. Mọi người xem video xong rồi xuống cái phần mô tả click trên link tải file về. Ok, rồi nhớ chia sẻ subscribe cho mình nha. Ok, thì phần sau cái phần gia công sẽ rất nhiều cái hay ha. Ok, chào tạm biệt các bạn.